ai muốn nghe một câu chuyện nhỏ mà có thể thay đổi cách nghĩ không? Nào, cùng Sen bắt đầu nhé. Chào các bạn, Sen đã trở lại rồi nè. Bạn có bao giờ nghe qua câu đâu đâu cũng mất, cù lao trâu vẫn còn? Một câu nói thật giản dị phải không? Nhưng ẩn sau nó là cả một truyện thuyết về tình mẫu tử thiêng liêng, đến nỗi đất trời cũng phải động lòng thương xót. Hôm nay, Sen xin kể bạn nghe câu chuyện về địa danh Cù Lao Trâu, mảnh đất hiền hòa giữa lòng Đồng Tháp, nơi mà những con người miền sông nước vẫn thủ thỉ cho nhau nghe câu chuyện này qua bao thế hệ. Đây không phải là một câu chuyện thần thoại xa vời đâu hen, mà là chuyện về một con trâu mẹ, một con nghé con và tình thương bất diệt. Cù Lao Trâu thuộc huyện Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp cũ. Có rất nhiều dị bản kể về nguồn gốc địa danh này. Người bảo ngày xưa Cù Lao chỉ là một cồn đất nhỏ nổi lên giữa dòng sông, hình dáng tựa như con trâu đang quay đầu về hướng đông. Vì vậy mà người ta gọi là Cù Lao Trâu. Lại có người nói vào những mùa nước lớn, dân chài lưới thường đưa trâu bò của mình lên những dòng đất cao để tránh lũ. Nơi đây cỏ mọc tốt tươi, trâu kéo về đông đúc, ai đi qua cũng chỉ trỏ, Cù Lao Trâu đấy. Những người già trong làng còn kể một câu chuyện kỳ bí hơn, rằng ngày xưa có một bầy trâu trắng của thủy thần, cứ đến ngày lành tháng tốt lại từ dưới nước lên bờ ăn cỏ ở đầu Cù Lao. Hễ thấy bóng người là chúng lại lặn xuống nước mất hút. Và cũng từ đó người ta tin rằng ở đây có giếng trâu thần, một cái giếng không bao giờ cạn, ngay cả trong những mùa hạn hán kịch liệt nhất. Người dân tin rằng nơi đây luôn có thần linh phù hộ. Nhưng trong tất cả những câu chuyện, có một truyền thuyết khiến lòng người rung động và xao xuyến nhất. Chuyện kể rằng thuở xa xưa, ở vùng Phong Mỹ có một bầy trâu trắng rất kỳ lạ. Chúng sinh đẻ rất nhanh, chẳng bao lâu đã thành một bầy lớn. Nhưng có điều, mỗi lần trâu mẹ sinh ra nghé đợt thì đều bị chính trâu cha chém chết. Nghe thật tàn nhẫn đúng không? Nhưng ngẫm lại, đó cũng chỉ là quy luật của tự nhiên, của bản năng bảo vệ địa bàn và giống nòi. Vậy là cả bầy trâu toàn là trâu cái, duy nhất một trâu đực, con trâu cha. Cho đến một năm nọ, một con trâu mẹ đang mang thai tự nhiên tách bầy. Không ai biết tại sao, có thể vì bản năng muốn bảo vệ đứa con trong bụng, có thể vì linh cảm về một mối nguy hiểm sắp tới. Nó lội qua dòng sông Cao Lãnh rộng lớn đến một cù lao ở khóm Cần Sen. Nơi đây có dòng Bà Ninh, cỏ cây xanh mướt, yên bình và tĩnh lặng. Để rồi cuối năm đó, trâu mẹ đã sinh ra một con nghé đực khỏe mạnh. Nghé con lớn nhanh nhờ tình thương yêu của trâu mẹ và nguồn cỏ tươi tốt. Chỉ vài năm tuổi, nó đã có thể tự đi kiếm ăn một mình. Một hôm vào mùa nước nổi, nghé con đi kiếm ăn gian mé dòng. Nó chồm người ra để ăn mấy đọt rau muống non đang trôi dạt trên mặt nước, thì bất ngờ sụt chân xuống dòng nước xoáy. Dòng nước cuộn rất mạnh, nghé con vội vàng bám vào một bè rau muống, cứ vậy trôi dạt riết tới tận rạch Cái Đa. Rạch Cái Đa và dòng Bà Ninh ngăn cách nhau một khúc sông rộng và sâu. Khi con nước rút, nghé con không còn đủ sức để bơi ngược dòng về với mẹ nữa. Kể từ đó, trâu mẹ và nghé con sống ở hai bờ sông cách biệt. Mỗi khi nhớ nhau, chúng chỉ biết đứng ở bờ sông của mình, hướng về phía bên kia mà cất tiếng gọi, nghé ngọ, nghé ngọ. Tiếng gọi nghe buồn thảm, ai oán như xé nát cả không gian yên tĩnh của miền sông nước. Trâu mẹ ngày một già yếu, phần vì nhớ con quay quất, bệnh tật dần bủa vây, nó cũng không thèm ăn, chỉ nằm bên bờ sông dõi mắt hướng về phía xa, nơi nghé con cũng mòn mỏi đợi chờ. Gần một năm sau, trâu mẹ rủ tại dòng Bà Ninh, cho đến phút cuối cùng, nó vẫn quay đầu về phía rạch Cái Đa, nơi có đứa con mà nó hằng thương nhớ. Nghé con bên này sông, ngày một lớn khôn, nhưng nỗi nhớ mẹ chẳng bao giờ nguôi. Nó cũng dần kiệt sức vì nhớ thương, và rồi nó cũng chết theo trâu mẹ. Giống như mẹ lúc chết, nó cũng quay đầu về phía dòng Bà Ninh, nơi mẹ nó đã nằm lại mãi mãi.
Thời gian trôi qua, da thịt chúng dần thối rữa, nhưng xương cốt vẫn còn nằm đó rất lâu không hề mục nát. Người dân trong vùng bảo rằng vì tình mẫu tử thiêng liêng mà trâu mẹ và nghé con đã hóa đá, không tan biến, không mất đi, chỉ nằm đó ở hai bờ sông mãi mãi hướng về nhau. Từ đó mảnh đất này được người dân gọi với cái tên thân thương Cù Lao Trâu. Câu nói đâu đâu cũng mất, Cù Lao Trâu vẫn còn cũng xuất phát từ đây. Nó không chỉ nói về sự bền vững của đất đai mà còn để nói về tình thương bất diệt, không bao giờ phai tàn, tình mẫu tử thiêng liêng quá đá ngàn đời truyền mãi. Bạn biết không, đôi khi những truyền thuyết tưởng như xa vời lại gần gũi với chúng ta đến lạ, vì nó chạm đến tình yêu thương, chạm đến sự hy sinh, nỗi nhớ không thể nào quên. Giống như những người mẹ, dù ở xa, dù cách trở bao nhiêu, trái tim của mẹ vẫn luôn hướng về con mình. Và con cái dù có lớn khôn đến đâu, thành công, thất bại thế nào, vẫn mãi là đứa trẻ bé bỏng, luôn nhớ về vòng tay của mẹ. Hôm nay, nếu bạn đang ở xa nhà, xa quê, hãy nhấc điện thoại lên và gọi về cho mẹ nhé. Đừng để một ngày nào đó giữa hai bờ thương nhớ chỉ còn lại tiếng gọi nghé ngọ cô đơn. Sen cảm ơn bạn đã lắng nghe câu chuyện hôm nay. Hẹn gặp lại bạn ở những video tiếp theo. Cảm ơn rất nhiều vì đã xem hết video. Hãy để lại suy nghĩ của bạn trong phần bình luận. Sen luôn mong được lắng nghe. Đăng ký kênh để đồng hành cùng Sen nha.